Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Không biết cô bác anh chị và các bạn mình gọi tên cái món này là món gì? Đậu hũ tẩm hành hay là đậu hũ nhúng nước mắm mỡ hành, đậu hũ tẩm nước mắm hành. Dù là tên gọi gì đi nữa thì cái cách mà làm sao để cho cái đậu nó giòn bên ngoài và giòn lâu, cũng như là bên trong thì nó mềm và mềm xốp, không có bị khô cứng, thì Vành Khuyên mời cô bác anh chị và các bạn cùng coi đến cuối video. Đậu hũ mình sẽ lựa đậu khuôn. Ở ngoài Bắc thường là người ta sẽ mua cái đậu mơ, tức là đậu khuôn nhưng mà nó mềm. Khi mình chiên lên thì bên ngoài nó giòn, bên trong nó sẽ không có bị cứng. Cái miếng đậu này là Vành Khuyên tự làm. Công thức và cách làm Vành Khuyên ghi trên góc phải màn hình. Tùy theo mình thích cắt làm sao cũng được, rồi mình lấy khăn giấy, mình sẽ thấm cho khô để chút mình chiên nó không có bị văng dầu. Chiên món này thì mình nhớ cho dầu ngập một chút xíu, đừng có chiên ít dầu, bởi vì chiên ít dầu là nó sẽ không có giòn. Chờ dầu nóng mình cho 1/4 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh tinh bột bắp. Cái cách cho bột và muối này Vành Khuyên đã chia sẻ cách đây 6 năm về trước, không biết cô bác anh chị và các bạn mình đã biết chưa và đã từng áp dụng chưa. Nó hiệu nghiệm lắm luôn á. Nhớ là cho từ từ thôi, đừng có cho nhanh quá, nó sẽ hạ nhiệt, nó sẽ làm cho đậu hũ bị hút dầu. Và đơn giản đó là mình chiên cho đến khi nào mà mình thấy nó hơi cứng thì lấy đũa mình đảo. Chiên ít thì mình lật, còn chiên nhiều thì mình cứ đảo như vậy và nhẹ tay cho đến khi nào mà mình thấy nó nâu vàng. Và thường cái này mình sẽ chiên bếp chính số mình đi số 7 hoặc là số 8, đừng chiên lửa nhỏ. Đến lúc cuối cùng thì mình sẽ tăng lửa lớn để mình áp cho cái đậu nó giòn, và mình chiên không có vàng lắm, nó cỡ như vậy nè. Lưu ý là mình sẽ chiên 2 lần, do đó mình chiên lần đầu cỡ vầy là mình vớt ra. Mình chiên lửa lớn lúc cuối giúp cho dầu nó nhả ra, miếng đậu nó không có bị hút dầu. Mình khuyên lưu ý thêm lần nữa, đó là khi mình chiên xong cái miếng đậu nó như vậy nó không có được vàng quá, bởi vì ngay lần đầu tiên mà mình chiên cho nó vàng luôn là miếng đậu nó sẽ bị khô. Lấy một cái thau nước lạnh, không có cần phải đá lạnh đâu, chỉ cần nước lạnh là đủ, hoặc là nước bình thường từ vòi đó. Mình ngâm trong vòng 1 đến 2 phút cho đến khi mình thấy cái miếng đậu hũ nó sẽ chìm xuống hết như vậy nè. Lúc đó là miếng đậu nó hút nước vô vừa đủ. Lúc này mình sẽ đổ ra rổ để cho nó ráo nước. Nhớ là mình để cho thiệt là ráo nước luôn thì mình đi chiên lần 2 mới không có bị văng dầu. Sẽ lấy một cái nồi, cho vào đây 150ml nước, 2 muỗng cà phê đường nâu hoặc là đường cát trắng thì mình cho ít lại, 2 muỗng canh nước mắm. Tùy theo cái độ đạm của nước mắm thì cô bác anh chị và các bạn mình gia giảm. Mình khuyên nấu cho sôi lên, nó là như vậy. Thì mình sẽ cho bột ngọt tùy thích, sao cho nó sẽ có cái vị mặn mặn, ngọt nhẹ thôi là vừa. Mình sẽ cho nửa muỗng canh. Nhớ là dầu nóng rồi mình mới cho tinh bột vô, lúc đó mình đánh lên thì nó không có bị vón cục. Khi mà dầu sôi thì là sôi, nhớ là mình để lửa lớn và mình đổ vô. Mình khuyên đổ luôn lần cho nó nhanh. Hôm nay mình khuyên chiên cái này là 850g đậu hũ đó. Khi mình đổ vô thì nó hơi hạ nhiệt chút xíu. Mình cũng nhớ giữ nhiệt lớn và đảo đều như vậy nè, cho đến khi nào mà mình thấy cái miếng đậu nó giòn. Và mình lưu ý đó là khi mình chiên ở giai đoạn cuối mình phải nhớ là mình để khi nào mình lấy đũa mình đảo vô, mình thấy cái miếng đậu nó giòn rồi thì lúc đó mình mới vớt ra được. Mình khuyên nhắc lại đó là mình phải để khi nào mình lấy đũa mình đụng vô, mình thấy nó giòn, mình quậy đó, mình cảm nhận được nó giòn thì lúc đó mình mới vớt ra. Thì cái miếng đậu mình chiên xong mình để bao lâu nó cũng không có bị mấp xọp xuống, giống như là ở ngoài tiệm mình ăn đó. Và nếu như mình làm ở trong phạm vi gia đình ăn thì mình có thể chiên miếng nào vàng xong mình nhúng vô nước mắm miếng đó. Nhưng mà nếu mà mình chiên để bán thì mình làm cái cách này, mình đổ nước mắm vô thiệt là nhanh. Lúc này đậu hũ nó nóng, nó cũng làm cho hành chín, và mình sẽ không có cần dầu hay là mỡ gì hết. Trộn nhanh qua hoặc là mình xóc thiệt là nhanh, đủ cho cái miếng đậu hũ này nó hút nước mắm vừa đủ. Đừng có để lâu quá, nó sẽ mềm miếng đậu hũ, cũng như là nó sẽ bị mặn.
Bây giờ thì mình sẽ vớt, mình cho ra ngoài dĩa. Như vậy là xong rồi đó. Cái món đậu hũ nhúng nước mắm mỡ hành này mình khuyên thấy làm rất là nhanh mà ăn ngon lắm luôn á. Mình có thể ăn chơi hoặc là ăn cơm, nhất là các cái ông anh mà uống bia thì thích lắm. Trời lạnh lạnh, làm món này vừa nhanh vừa lẹ mà ăn lại ngon, nhanh gọn lẹ, ngon bổ rẻ. Cuối cùng á, thì mình sẽ cho ớt hoặc là cũng có người cho tiêu nữa. Cái này tùy theo cái khẩu vị gia đình của mình. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn có món đậu hũ nhúng nước mắm hành thiệt là ngon, làm cũng nhanh gọn lẹ nữa phải không nè. Nhớ đón coi video Bình Khuyên chia sẻ vào các ngày thứ ba, thứ sáu và thỉnh thoảng thứ năm, chủ nhật hàng tuần. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video lần sau.